Wow, hôm nay cái mặt trời đẹp quá. Mấy em. Mình đây là mình quay phim nha, chứ phải là chụp hình nhau. Để phát các bạn. Đúng rồi, của nhà lên mạng nha các bạn. Rồi hết rồi. Tiếc quá hôm nay không bắt được. Trời. Chỉ còn chút xíu. Rồi hết luôn rồi. Trời xuống rồi các bạn. Ít quá hôm nay mây che, hôm nay mây nhiều quá.